Vậy làm sao mình phân biệt được một cái sự thật khách quan với một cái sự thật trong tâm trí của mình? Thực ra thì chỉ có một người có được sự thật tuyệt đối, đó là Thượng Đế thôi. Nên là hoài nghi tích cực chắc là hoài nghi chính mình. Có nghĩa là mình phải biết mình không biết. Đúng rồi. Xin chào mọi người đã quay trở lại với Education mùa thứ 2. Mình là Hùng Võ, là host của chương trình. Với mùa thứ 2 này thì Education quyết định sẽ chọn những cái chủ đề mà nó gần gũi và nó thiết thực với những người trẻ, những cái chủ đề mà những bạn trẻ sẽ phải đối mặt, sẽ phải tiếp xúc và sẽ luôn luôn trăn trở cái cách giải quyết, cái cách tiếp cận vấn đề như thế nào. Thì đó sẽ là cái trọng tâm của Education mùa thứ 2. Và hôm nay rất là may mắn là Hùng Võ cùng Education đã mời được đến đây một khách mời rất là đặc biệt. Đó là anh Vũ Thế Dũng. Rất là cảm ơn anh Dũng đã đến với Education. Ok, cảm ơn Hùng và cảm ơn chương trình. Trước khi mà chúng ta có buổi trò chuyện sâu hơn với anh Vũ Thế Dũng thì chắc là cho phép Hùng sẽ giới thiệu với mọi người một số thông tin về background của anh Dũng. Anh Vũ Thế Dũng hiện đang là CEO và founder của Thinking School Việt Nam và Thinking School ở Thụy Sĩ. Anh nguyên là phó hiệu trưởng Đại học Bách khoa Thành phố Hồ Chí Minh. Với 27 năm kinh nghiệm trong lĩnh vực giáo dục và đào tạo, anh đã tham gia giảng dạy ở bậc đại học, sau đại học ở Đại học Bách khoa, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh và Đại học Khoa học ứng dụng của Northwestern Thụy Sĩ. Anh có bằng thạc sĩ về kinh doanh quốc tế tại School of Management Asian Institute of Technology Thái Lan năm 1999 và có bằng tiến sĩ về International Marketing tại On Dominion University của Mỹ năm 2007. Năm 2018, anh Dũng thành lập Thinking School với tầm nhìn trang bị năng lực tư duy phản biện cho cộng đồng trên nền tảng công nghệ với khẩu hiệu nâng cao chất lượng tư duy, nâng cao chất lượng cuộc sống. Vâng, rất là cảm ơn anh Dũng đã đến với Education. Thì hôm nay thực ra là anh em mình giống như là mình có bàn với nhau. Mặc dù em xin lỗi là em cũng hơi lật chủ đề vào phút chót. Đó là mình cũng sẽ, thật ra lúc đầu cũng chia sẻ mọi người, lúc đầu Hùng với anh Dũng thì định bàn nói về tư duy phản biện và định là cái cách tiếp cận nó sẽ rất là khoa học, rất là nghiêm túc. Thế nào là tư duy phản biện, đâu là rào cản của tư duy phản biện và làm sao để vượt qua những cái rào cản đó. Sau một hồi suy nghĩ thì Hùng và anh Dũng quyết định là mình đổi cách đặt vấn đề cho nó thú vị hơn, cho nó có đời sống hơn và gần gũi với các bạn hơn. Nên cái chủ đề hôm nay tụi Hùng muốn khai thác thì cũng xoay quanh tư duy phản biện, nhưng ở những cái khía cạnh đó là mình nói về sự thật, mình nói về sự hoài nghi tích cực và mình nói về những cái điểm mù của logic, cái mà những cái bạn trẻ chúng ta sẽ phải thường xuyên tiếp xúc, thường xuyên đối mặt và thông qua đó sẽ học hỏi được và trưởng thành được. Thì anh Dũng ơi, em muốn bắt đầu là kể anh một cái câu chuyện. Em xin lỗi là em rất là dở nhớ tên những cái người mà em trích dẫn, nhưng mà đại khái là em nhớ có một nhà văn người Trung Quốc có một cái câu nói là một con chó thì sủa bằng hình và 100 con chó sủa bằng tiếng. Ok. Thì ý của câu này thế này, có nghĩa là có một người lạ họ bước vào cái làng có 101 con chó. Thì cái con chó đầu tiên sủa là con chó thật sự thấy cái người lạ đó. Ok. Nhưng mà 100 con chó kia thì lại sủa bởi vì con chó đầu tiên đã sủa. Và 100 con chó này thì không thấy cái người lạ đột nhập đó. Thì em muốn bắt đầu với cái câu này. Bởi vì em muốn hỏi về khía cạnh là sự ảnh hưởng của đám đông. Và đặc biệt là em muốn mượn cái ý này để hỏi anh Dũng câu hỏi đầu tiên. Thế nào là sự thật? Anh cũng không biết. Thực ra thì sự thật chính là một cái khái niệm phức tạp nhất, đặc biệt là trong cuộc sống và trong khoa học. Bây giờ ta nhìn một người rất là đẹp trai như anh Hùng và rất là tài năng, ta nghe rất là nhiều về anh Hùng Võ và ta biết rằng anh Hùng Võ thì được ca ngợi là rất là tài năng. Nhưng mà để biết chắc được anh Hùng có tài năng hơn thế nữa hay không, hay là như thế nào, thì quả thực là thách thức. Và cái sự thật về anh Hùng luôn luôn là một cái thứ mà rất là khó để ta nắm bắt. Thế thì ở đây thì ta quay lại cái câu chuyện của em trước đi. Thì anh nghĩ rằng nó rất là giống với cái thành ngữ của Việt Nam, tức là chăm nghe thì không bằng mắt thấy. Đây là nãy em nói một con chó sủa, thì sau đó thì có 100 con chó theo nữa, thì anh hay đùa nó gọi là 100 con chó hùa đó. Thực ra thì chúng ta có hùa hay không? Có chứ không phải không. Đôi khi chúng ta chỉ nghe thôi. Sinh viên ở trong lớp hỏi anh một cái câu như thế này, bạn giơ tay bạn hỏi là thầy ơi, tại sao mà Apple toàn bán những cái sản phẩm mà toàn sản xuất ra những cái sản phẩm bán không chạy mà cứ sản xuất vậy thầy? Chứ em mới hỏi bạn là sản phẩm nào của Apple mà bán không chạy? Thì bạn bảo rằng là đấy cái tai nghe đó thầy, bán đâu có được. Thế mình mới hỏi câu hỏi kế tiếp rất là cơ bản thôi là vậy em biết thông tin này từ đâu? Thì bạn bảo rằng là bạn em nói vậy. Nó rất là đơn giản.
Tức là chúng ta nghe không có kiểm chứng và ngay lập tức thì chúng ta cho đấy là sự thật. Nên cái câu hỏi của em quan trọng là, thì nói một cách hơi lý thuyết một chút, sự thật là một cái gì đó nó tồn tại một cách khách quan với cái nhận thức của chúng ta. Anh Hùng cũng là anh Hùng thôi, độc lập với cái nhận thức của ông Dũng. Nhưng mà để mà ông Dũng hay những người khác có thể biết được anh Hùng thì những người đó phải sử dụng rất là nhiều phương pháp. Như trong cái câu chuyện của em, ta dùng mắt, ta dùng tai. Nên nếu em hỏi anh là hình hay là tiếng thì anh nghĩ là cả hình và tiếng. Tức là nghe em nói, quan sát em, chơi với em, đúng nào? Thì ở tụi anh á, thì vừa rồi tụi anh làm một cái khóa học, tụi anh gọi là 7 cặp mắt thần. Tức là bên cạnh cái cặp mắt của người trần á, ta nhìn vào và ta thấy wow, anh Hùng đẹp trai, chắc chắn là anh Hùng là người tốt. Thì ta còn có những phương pháp khác. Ta chơi với họ, ta lắng nghe họ, ta khảo sát họ, ta hỏi người xung quanh, ta làm nhiều thứ. Và ta có 7 đến 10 phương pháp. Tất nhiên là nó nhiều phương pháp hơn nữa để mà ta có thể gần đến được sự thật. Nên là sự thật không phải là đơn giản để nắm bắt, mà nó đòi hỏi chúng ta phải có những cặp mắt thần. Đó là lý do tại sao mà chúng ta vẫn có cái câu chuyện về người mù sờ voi. Tất cả chúng ta trên phương diện nào đó đều là người mù sờ voi hết. Ta chỉ nhìn thấy được một phần của con voi mà thôi, chứ là không nhìn thấy toàn bộ được nó. Có nghĩa là em đang hiểu là cái sự thật ra mà nói nó giống như là một cái gì đó được giới hạn trong tâm trí. Cái người đánh giá cái đó liệu là sự thật hay không? Đấy không phải là sự thật. Đấy là sự thật được phản ánh qua giác quan của chúng ta. Và chúng ta diễn dịch, nên con voi nó vẫn là con voi. Con voi là sự thật. Nhưng mà thông qua cặp mắt của ông Dũng, vì ông Dũng ông bị giới hạn, thì ông chỉ thấy được cái tai con voi thôi. Ông Hùng thì thấy được cái chân con voi. Và cái chân con voi phản ánh thông qua các giác quan của chúng ta thì nó trở thành cái mà chúng ta cho là sự thật. Nhưng mà thực ra nó không phải sự thật, nó chỉ là một phần của sự thật mà thôi. Vậy làm sao mình phân biệt được một cái sự thật khách quan với một cái sự thật trong tâm trí của mình? Đó chính là lý do tại sao mà chúng ta cần phải học theo khoa học, học các phương pháp khoa học để có thể phân biệt được rằng là cái thứ mà chúng ta nhận thấy chỉ là một phần của câu chuyện mà thôi, mà chúng ta cần phải có các cái phương pháp. Nên tại sao khoa học phải phát triển rất nhiều phương pháp đo lường, các phương pháp thí nghiệm, rất là nhiều phương pháp quan sát, đúng không? Để mà chúng ta có thể gọi là đi tìm tới sự thật. Thành ra là trong khoa học á, thì khi tụi anh học thì người ta cho rằng là chúng ta hiện nay chưa đi đạt tới sự thật tuyệt đối được. Chúng ta chỉ càng ngày với các phương pháp và công cụ tốt hơn thì chúng ta đi gần đến cái sự thật mà thôi. Em nghĩ là để cho dễ cho các bạn có thể hình dung và áp dụng đi. Em nói tiếp cái câu chuyện mà nãy anh kể về sinh viên của anh, nó là Apple tại sao bán cái tai nghe không được á. Vì vậy trong cái trường hợp đó mình nên đánh giá và tiếp cận cái thông tin đó như thế nào để mình biết nó là sự thật. Rất tốt. Em ví dụ em có thể kể một vài thứ, anh Dũng có thể thử bổ sung cho em nhé. Thứ nhất là đầu tiên là cái nguồn thông tin đến từ đâu, nguồn thông tin có được kiểm chứng không. Đúng rồi. Và cái thứ hai nữa là thảo mình phải định nghĩa thế nào là bán nhiều, thế nào là nhiều, thế nào là ít. Nhiều ít mình đang đối chiếu, mình đang benchmark với cái gì. Rồi cái thứ ba nữa mình phải hỏi cái đó là điều đó nó có ý nghĩa gì. Khi mình muốn nhận định là bán ít bán nhiều thì điều đó nó có ý nghĩa gì. Thì ngoài ba thứ cơ bản đó ra thì mình còn cần phải đánh giá thêm cái gì không anh? Anh nghĩ rằng cái guideline mà em đưa ra nó là quan trọng rồi. Đầu tiên là chúng ta nên xem lại câu hỏi của chúng ta. Câu hỏi của chúng ta nó có ý nghĩa hay không? Khi chúng ta bắt đầu đặt câu hỏi là Apple hình như toàn bán những thứ không bán được là chúng ta đã có một cái phần bị nhiễu rồi, bias ở trong đó rồi. Đó là thiên lệch rồi. Và khi mà câu hỏi của chúng ta đã bắt đầu thiên lệch rồi thì lúc đó cái chuyện mà chúng ta đi tìm dữ liệu ấy, có khả năng là chúng ta chỉ đi tìm dữ liệu để phục vụ cái mục tiêu cái câu hỏi đó mà thôi. Nếu mà tôi rất là yêu quý anh Hùng thì tôi sẽ có xu hướng đi tìm những cái dữ liệu nào nó phù hợp với cái câu hỏi đó. Còn nếu tôi không thích thì tôi lại đi tìm những cái dữ liệu và tôi sẽ làm cho nó phóng đại cái đó lên. Nên đầu tiên ta phải xuất phát từ là chuyện tôi muốn truy tầm một cái kiến thức, một cái câu hỏi nó công bằng và nó khách quan. Vậy câu hỏi tốt hơn sẽ là Apple đang bán những loại sản phẩm nào và mức độ thành công của những sản phẩm đó so với Samsung hay đối thủ cạnh tranh của nó thì như thế nào. Thì câu hỏi đó nó sẽ tốt hơn cái câu hỏi là phải chăng Apple toàn bán những sản phẩm rỗm. Đúng rồi. Thì sau khi ta có câu hỏi tốt rồi thì ta sẽ bắt đầu đi tìm các dữ kiện. Và các dữ kiện đó thì phải được cung cấp bởi những cái nguồn nó đáng tin cậy. Và trên cơ sở đó thì chúng ta bắt đầu phân tích và đánh giá nó.
xem là nó có trả lời được những cái câu hỏi của chúng ta hay không. Anh nghĩ có khi nào do chúng ta đang quá bận rộn, chúng ta có quá ít thời gian, trong khi chúng ta tiếp cận cái lượng thông tin nó quá lớn, nó ảnh hưởng tới cái chuyện là chúng ta bị nhầm lẫn thế nào là cái sự thật khách quan và thế nào là cái sự thật mà nó có màu sắc chủ quan, màu sắc bị nhiễu, không anh? Cái chuyện mà chúng ta có nhiều thông tin thì theo anh nó tốt. Tất nhiên mỗi thứ nó đều có ưu và nhược điểm, nhưng nó tốt ở chỗ là gì? Ít nhất với những người có khả năng được trang bị phương pháp và mong muốn đi tìm sự thật thì người ta sẽ có cơ hội đó tốt hơn. Còn hơn là chúng ta không có thông tin thì những người mong muốn đi tìm sự thật không thể tìm được. Còn trong một cái bối cảnh mà chúng ta có rất nhiều thông tin thì nhiệm vụ của chúng ta là trang bị cái năng lực cho mình, các kỹ năng thu thập, đánh giá, sàng lọc, phân tích để có thể đi đến được các cái nhận định tốt hơn. Chúng ta sẽ rất khó để đảm bảo rằng đi đến 100% các nhận định của chúng ta đều chính xác. Nên là hồi xưa anh đọc cái cuốn sách thì người ta nói rằng là ngay cả một cái nhà lãnh đạo rất là nổi bật của nước Mỹ là Lincoln, Tổng thống Lincoln, thì ông cũng chỉ đúng trong khoảng 60-70% các quyết định của ông mà thôi. Nên để chúng ta thấy cái benchmark là dù chúng ta cố gắng hết sức thì chúng ta cũng đừng nghĩ rằng chúng ta đã cố gắng hết sức thì chúng ta có thể đạt được 100% cái đúng không nào? Thật ra mình đang mới nói một cái khía cạnh đó là rõ ràng chúng ta cần phải có, thứ nhất chúng ta phải có động lực đi tìm sự thật, chúng ta phải có cái phương pháp để đi tiếp cận sự thật. Nhưng mà em quay lại cái bản chất sự thật ấy. Sự thật nó đã đa chiều rồi. Em muốn lấy một cái ví dụ thôi. Ví dụ như là em hay dạy một bài học marketing cho học trò của em đi. Em bảo là cũng là rượu đi. Em nói như cô nhắc đi. Cô nhắc bởi vì nó là đến từ nhiều tâm rượu. Và khi có nhiều tâm rượu thì cái loại rượu đó sẽ càng cao cấp hơn. Thì cô nhắc sẽ nói rằng cuộc sống nó phải là the art of mixing, nó phải là một cái nghệ thuật phối trộn. Càng phức tạp, nó càng tinh tế thì nó càng thể hiện được cái đẳng cấp. Nhưng mà vodka thì khác. Tại vodka bản thân nó thuần túy, nó là đơn giản. Nó sẽ đi nói câu chuyện là nguyên bản là tốt nhất. Nó nói là purity is the best, có nghĩa là nguyên bản là tốt nhất. Whisky đi, nó là cái giá trị cái rượu, được cái chuyện là thời gian ủ rượu. Bảo là thời gian mới là quan trọng nhất. Cái aging nó matter. Thì rõ ràng thấy không, cũng là một cái rượu mà họ nhìn trên những cái khía cạnh khác nhau. Thì thật ra thì cái sự thật á, nó cũng phải vậy đúng không anh? Nó vốn đa chiều như vậy, nó không có đúng và sai, nó không có tốt và xấu, mà nó là những góc nhìn khác nhau, những lát cắt khác nhau sự thật. Anh thì anh cho rằng cái điều em nói là đúng, nhưng mà anh muốn ta thử làm rõ, ta thử nhìn cái câu nói của em ở các góc nhìn khác nhau. Những cái đó nó mang tính chất là quan điểm hơn là sự thật. Ví dụ rượu thì cần phải là the art of phối trộn mixing với nhau. Còn một cái thì purity, tức là nó rất là đơn thuần. Thì đấy mang tính chất quan điểm nhiều hơn là sự thật. Thế thì trong cái tư duy phản biện ấy, thì người ta khi mà đi vào thì người ta hướng dẫn mình rằng có 3 cái nhóm, tạm gọi là 3 cái hệ thống này. Cái hệ thống đầu tiên người ta gọi là cái hệ thống rất là chính xác. Cái phòng này diện tích bao nhiêu thì lúc đấy tôi chỉ cần biết chiều dài, chiều rộng, tôi có công thức thì tôi tìm ra, và như vậy có câu trả lời tuyệt đối đúng. Có một cái trạng thái thứ hai là trạng thái của preferences, favorites, có nghĩa là anh thì thích cô nhắc, tôi thì thích vodka. Như vậy ông Dũng với ông Hùng không nên tranh luận với nhau. Cái chuyện đó nó thuộc về favorites, nó không có preference đó, nó không có nên tranh luận, tại vì nó không có đúng sai trong chỗ này. Chỗ này nó không có sự thật, nó chỉ là phụ thuộc vào cái lựa chọn của cá nhân thôi. Còn đến một cái hệ thống phức tạp hơn là một cái hệ thống đa lựa chọn, một cái hệ thống nó mâu thuẫn với nhau. Những cái câu hỏi nó mâu thuẫn, tức là đồng tính luyến ái thì được tốt hay xấu, phá thai người phụ nữ có quyền đó hay không, cái quả thận của tôi là của tôi hay là của người khác, nếu là của tôi tại sao tôi không được quyền bán. Thì những cái loại câu hỏi đó là những cái loại câu hỏi mà nó khiến cho con người nó bị gọi là gì đó, chia rẽ. Thì lúc đấy các cái góc nhìn khác nhau nó sẽ giúp cho chúng ta không có câu trả lời tuyệt đối đúng, nhưng nó giúp cho chúng ta có câu trả lời tốt hơn, better answer về cái câu chuyện đấy. Nên là quay lại là cái đấy theo anh nó không phải là sự thật, mà cái đấy là một quan điểm. Còn sự thật là một cái gì đó nó tồn tại một cách độc lập. Nó là như thế. Cái trái đất này nó đang quay xung quanh mặt trời, nó hình cầu, nó là như thế.
Còn cái chuyện cách đây mấy trăm năm chúng ta nhận thức là nó hình vuông, nó đứng yên, thì đấy là nhận thức của chúng ta về trái đất lúc đấy. Nhưng mà sự thật vẫn là trái đất thì nó là hình cầu và nó đang quay, thì nó tồn tại độc lập với cái nhận thức của chúng ta. Vậy em có thể nói một cách nào khác là thông thường người ta hay dễ rơi vào một cái bẫy là người ta nhìn sự thật không khách quan, nhìn sự thật một cái quan điểm mà nó có bias. Đúng rồi. Một cái quan điểm mà nó có một cái chiều hướng thiên lệch. Thậm chí là mình còn chưa bàn cái sự thật cách họ nhìn nó có quan điểm lợi ích nữa cơ. Đúng không anh? Chắc chắn là như thế. Tại vì nói cho cùng nhé, nói về mặt triết học một cách hơi cao cấp một tí cho nó vui thôi là gì? Thực ra thì chỉ có một người có được sự thật tuyệt đối, đó là Thượng Đế thôi. Nên tại sao là trong tôn giáo thì Thượng Đế sẽ là sự thật tuyệt đối. Còn trong khoa học thì người ta chỉ đi tìm sự thật thôi. Tức là học khoa học chính là đi tìm các cái quy luật của đời sống. Em học marketing cũng vậy thôi. Em đi học các quy luật của người tiêu dùng, học để xem là cách thức người ta ra quyết định mua như thế nào. Rồi trên cơ sở hiểu được các cái quy luật đó thì mình bắt đầu đưa ra các cái chương trình marketing để nó phù hợp với quy luật đó. Nhưng mà kể cả chúng ta đã học rất nhiều năm về marketing thì chúng ta vẫn hiểu rằng cái lượng mà chúng ta biết về người tiêu dùng cũng chỉ giới hạn mà thôi, chứ cũng không biết được tuyệt đối, đúng không? Đó. Khá là thú vị anh Dũng. Em nghĩ cái người trẻ họ thật sự họ sẽ cần rất nhiều thời gian để họ đi khám phá sự thật. Đúng rồi. Nhưng mà em muốn hỏi cái cách mà người trẻ họ đối diện với thông tin, cách người trẻ họ tiếp cận thông tin, mình có những cái đặc điểm gì không anh Dũng? Anh thì không dám khái quát hóa, nhưng mà anh nghĩ rằng là trong cái quan sát của anh mấy chục năm đi dạy ấy, với lại hiện nay thì tham gia trên mạng xã hội ấy, thì anh nghĩ là nó có hai nhóm. Một nhóm là các bạn rất là có kiến thức, nên là các bạn có khả năng tiếp thu các cái lượng thông tin và xử lý cái thông tin đó ở một cách cẩn trọng nhất định. Cẩn trọng không có nghĩa là các bạn sẽ đưa ra được quyết định đúng, nhưng ít nhất các bạn chưa đưa ra các kết luận bậy bạ. Tức là tôi nhận được những cái thông tin thì tôi không ngay lập tức đồng ý với cái chuyện đó, tôi không hùa vào, mà tôi lập tức có cái phòng bị, nó gọi là tự trị trí tuệ, là tôi sẽ phân tích nó và tôi cảm thấy là cái chỗ này nó chưa thể dùng những dữ kiện này để ra các cái nhận định. Còn một nhóm khác là sẽ ngay lập tức chấp nhận ngay cái lượng thông tin bề mặt và không phân biệt được giữa, anh nghĩ là cái quan trọng là không phân biệt được giữa các dữ kiện khách quan với các nhận định chủ quan. Đấy nào, ví dụ nói là thầy Dũng thì có 20 năm kinh nghiệm, đấy là dữ liệu khách quan. Nhưng mà vì vậy thầy Dũng là một thầy giáo vô cùng giỏi thì lại là nhận định chủ quan. Nên là cái người mà có trình độ, các bạn trẻ có trình độ thì họ sẽ biết là vậy cái khách quan mà tôi học được trong câu chuyện này quả thực là thầy Dũng có 25 năm kinh nghiệm. Nhưng mà thầy Dũng là một người vô cùng giỏi thì tôi còn cần dữ kiện khác nữa để tôi kiểm chứng. Thì cái đội nhóm mà chấp nhận ngay các quan điểm của người khác mà không có hoài nghi, thì nếu mà nhìn trên mạng xã hội thì có thể ta thấy là nó khá nhiều. Và đó là lý do tại sao chúng ta cần phải thảo luận cái chủ đề này chắc. Thật ra đi nói tiếp trên cái ý của anh Dũng, thật ra đó lý do là bởi vì có vẻ là người bây giờ không chỉ nói riêng người trẻ mà nói chúng ta cũng đang đối diện một cái lượng thông tin rất là lớn. Đúng rồi. Thì có vẻ là chúng ta nên có một thái độ hoài nghi với cái lượng thông tin chúng ta có. Thì mình nên hoài nghi thế nào để nó là một cái hoài nghi tích cực, để giúp cho mình có thể có được một cái sự hiểu biết hay có thêm một cái sự khám phá gì đấy, mà tránh rơi vào cái trạng thái đó là hoài nghi tiêu cực. Anh thì hay dùng cái từ, anh hiểu cái ý đó, anh hay dùng cái từ là hoài nghi khoa học. Hoài nghi khoa học. Trong cái hoài nghi á, thì chúng ta nên đặt câu hỏi là hoài nghi ai và hoài nghi cái gì. Thì anh nghĩ cái đầu tiên không phải là hoài nghi người khác, mà mình hoài nghi chính mình với cái kiến thức của mình. Nên khi mình đọc được một cái chuyện gì đó và mình đang rất sung sướng đi đến kết luận á, thì việc đầu tiên của anh bao giờ cũng là liệu mình có thể sai không? Liệu có những loại dữ kiện nào, thông tin nào hay chi tiết nào nếu xuất hiện thì sẽ làm cho câu chuyện này trở nên kết luận nó bị ngược lại hay không? Đó là, thì đấy là cái hoài nghi mang tính chất tích cực. Có nghĩa là mình tự hoài nghi cái kiến thức, cái dữ kiện mà mình tiếp thu được, chứ không phải là mình hoài nghi để nghĩ xấu người khác, mà là mình luôn cẩn trọng rằng là vậy cái điều mà tôi vừa được học xong, ví dụ bây giờ tôi bán ra một cái sản phẩm và tôi nghĩ wow, như vậy là khách hàng thích được sản phẩm với cái package nó nhỏ thôi chứ không lớn,
Thì cái kết luận của tôi là vậy, là khách hàng thích cái size nhỏ là một kết luận, nhưng mà cẩn thận, nó không phải chính xác. Có thể là khách hàng thực ra mua vì cái khác chứ không phải vì kết luận này. Nhưng mà nếu tôi chấp nhận ngay cái kết luận này thì cẩn thận, lần sau tôi cũng thiết kế cái package nó nhỏ, lại không bán được hàng. Đó là thành ra lúc đó chúng ta để mà học hỏi được á, thì chúng ta luôn luôn phải có một cái hoài nghi một cách khoa học, hợp lý hay tích cực. Có nghĩa là chúng ta luôn hỏi là cái kết luận của chúng ta về chuyện này dựa trên các lượng thông tin này thì có đúng hay không. Nên là trong lớp tụi anh dạy á, thì nó có một cái clip quảng cáo của Thái Lan mà anh rất là thích. Tức là cái bà đó là bà chủ một cái chợ, thì người ta mới quay được một cái đoạn clip là bà đến cái chợ đó và bà cầm cái cân của cái ông hàng thịt bà đập, rồi thì bà chửi mắng những người xung quanh. Thì cái clip 2 phút đó được viral rất là kinh khủng, và tất cả mọi người lên án bà, rồi thì là không có đến cái chợ của bà. Nhưng mà sau đó thì chiếu một cái clip 7 phút thì hóa ra là cái ông bán thịt thì đi cân điêu cho người khác, và bà đập vì bà nói rằng ông không được phép như thế và phải đền tiền cho người ta. Đấy, ví dụ vậy. Thì ý nói là nếu ta chỉ nhìn thấy một nửa sự thật thì nó không phải là sự thật, và thậm chí là những dữ kiện đó nếu có thì lại cho chúng ta kết luận hoàn toàn ngược lại. Nên là hoài nghi tích cực chắc là hoài nghi chính mình. Có nghĩa là mình phải biết mình không biết. Đúng rồi, phải biết, mà cái điều đó thì khó nhất. Em thấy một cái khó nữa đó là mình không biết thật sự mình có đang nhìn thấy toàn bộ sự thật không, hay mình chỉ đang nhìn thấy một phần của câu chuyện. Đúng rồi. Và một cái câu hỏi nữa em muốn hỏi á, là thông thường trong đời sống của mình á, mình không phải lúc nào mình cũng có đủ thời gian và mình cũng có đủ cái cơ hội để nhìn thấy được trọn vẹn cái câu chuyện đó. Nếu như vậy thì cái thái độ mình nên đối mặt như thế nào? Tại vì nếu mình nói rằng bởi vì chúng tôi không chắc là chúng ta đang thấy được toàn bộ câu chuyện thì chúng ta không thể có kết luận gì cả. Thì nếu vậy có vẻ là chúng ta không thể có kết luận ở hầu hết mọi việc trong cuộc sống. Thì chúng ta làm sao? Thì chúng ta không biết làm sao. Thực ra đó luôn luôn là một thách thức. Anh nghĩ là thách thức với tất cả mọi người, dù những người giỏi nhất thôi. Nhưng thực ra thì anh thì cho rằng thế này, cũng có rất là nhiều trường hợp mà chúng ta có thể đi đến kết luận nhanh, tại vì cái vấn đề nó cũng không quá phức tạp. Cũng có rất là nhiều trường hợp thì chúng ta sẽ đòi hỏi nhiều dữ kiện hơn. Nhưng mà cái mà anh nghĩ cái quan trọng nhất á, chính là thế này, là khi chúng ta đạt đến một kết luận nào đấy, dù chúng ta đã rất là nỗ lực, thì mình vẫn luôn chuẩn bị cho mình một cái tâm thế rằng cái kết luận của mình bây giờ nó đúng á, nó dựa trên các cái dữ liệu hiện có của mình. Còn nếu nó có những dữ kiện khác thay đổi thì mình vẫn chấp nhận rằng cái kết luận này của mình là không đúng. Nên ở chỗ này là chỗ mà anh thấy là cái gợi ý của Einstein á, về tư duy phản biện là một gợi ý rất là tốt để nó chống cái mà ta gọi là thiên kiến xác nhận á, confirmation bias á. Thì Einstein đề nghị chúng ta, ông có một cái kỹ thuật của riêng ông là gì? Bất cứ khi nào mà có một người khác nói cái ý kiến trái với ý của ông, dù là cái ý đó rất là mơ hồ, thì ông sẽ tập trung rất nhiều suy nghĩ của ông vào để đi tìm các cái bằng chứng để ủng hộ cái ý kiến đó. Tức là ông dùng cái phương pháp đó để ông chống lại cái confirmation bias. Cái điểm thứ hai nữa mà anh nghĩ rằng các cái mạng xã hội hiện nay á, với cái thuật toán như của Facebook với TikTok các thứ, nó càng làm cho cái confirmation bias của chúng ta tăng lên. Lý do là sao? Hùng mới post lên một bài thì anh mới thích thì anh like. Bạn khác post lên cái bài anh không thích thì anh ignore nó đi. Và sau quá trình tương tác dần dần thì chỉ trên Facebook của anh có 200 bạn và nó chỉ hiện lên những người có tư tưởng giống anh thôi. Và dần dần thì anh tưởng rằng là bất cứ cái điều gì mình nói thì cũng được Hùng like, có nghĩa là anh nói đúng. Thành ra là bây giờ sau một vài năm anh hiểu được chuyện đó thì anh không có block ai hết. Và những cái người nào mà anh cảm thấy trái quan điểm thì anh vẫn bấm like. Nhưng mà thực ra là anh rất là muốn đề xuất Facebook nó có một cái nút gọi là like, nhưng không có nghĩa là tôi đồng ý với bạn, mà tôi like vì tôi appreciate cái góc nhìn khác của bạn. Nên quay lại cái câu hỏi của em á, chính là thế này. Cái người mà có tư duy tốt á, là cái người mà cởi mở á, là cái người mà có khả năng thích thú những quan điểm trái với quan điểm của mình. Mặc dù mình rất là khó chịu nhưng mà mình có thể enjoy được cái góc nhìn ngược mình. Thì anh nghĩ cái đó là cái mà chúng ta phải tập. Em nghĩ nó giống như cái chuyện là người ta phải khao khát cái chuyện là tôi cần học để biết những thứ tôi không biết vậy đó. Giống như em rất là thích một cuốn sách của hình như là Adam Grant, cuốn sách về Think Again. Trong cuốn sách đó nó có nói ra rất nhiều ý, nhưng có một cái ý em rất là thích, đó là
cái người mà có thể không ngừng học hỏi á, cái người mà không ngừng mà nghĩ lại á, là cái người sẽ không đặt câu hỏi tôi đã đúng cái gì, và sẽ luôn luôn trăn trở cái câu hỏi là tôi đã làm sai cái gì, chỗ nào có thể sai. Thì đó là cái người mà mình gọi là giống như là lifelong learner, đó là những cái người mà họ sẽ học cả đời, họ sẽ có một cái cơ hội, một cái xác suất cao hơn thoát khỏi cái gọi là cái bẫy thiên kiến. Đồng ý. Đúng rồi. Em có nhớ mãi ngày xưa em quay lại thời đi học á, em nhận được rất là nhiều may mắn thời đi học cấp 3, em học Lê Hồng Phong. Có rất nhiều cái quan điểm của thầy cô thời điểm đó mà nó ảnh hưởng đến em đến thời điểm này. Ví dụ như là thầy cô không có nghĩa là đúng. Mấy đứa phải đặt câu hỏi, chắc gì thầy cô đã đúng. Đúng rồi, rất hay. Thứ hai nữa là khi mình đọc một cái quan điểm về một vấn đề đó, hãy đọc luôn cả những cái quan điểm khác trái chiều hoặc không đồng ý hoàn toàn với cái quan điểm đó. Thì thật ra nó đã giúp cho em hiểu là hóa ra là đôi khi một cái vấn đề nó có nhiều cái góc nhìn quá, có nhiều cái góc nhìn, và cái góc nhìn nó có cái đúng của góc nhìn đó, có cái sai của góc nhìn đó. Mặc dù ngày xưa á, cái cách em đi học á, nó là thật ra đôi khi hồi xưa nghĩ là cái cách học mình rất là cực đoan, là mình muốn gọi là đi tìm sự thật tuyệt đối. Nhưng sau này mới biết là thật ra vốn có thể không tồn tại cái sự thật tuyệt đối đó, mà chỉ sự thật tương đối mà thôi. Nó chỉ tuyệt đối ở trong một cái thời điểm đó, ở trong cái hoàn cảnh đó, và ở trong cái góc nhìn đó thôi. Cái ý này của em á, nên tại sao khi mà anh học ở Mỹ á, thì cái vẻ đẹp của cái sự tôn trọng tri thức ở nước Mỹ nó rất là lớn. Thì trong cái bản án của nước Mỹ á, khi mà quan tòa viết ra cái bản án á, thì nó có một cái phần là các cái quan điểm trái chiều. Có nghĩa là các cái thẩm phán họ phải đưa ra phán quyết, và cái phán quyết chính thức thì được ghi ở đằng trước, nhưng ở phía dưới sẽ có cái phần là những cái trao đổi khác của những thẩm phán khác vẫn được ghi ở trên đó. Và người ta nói rằng là trong khi mà người ta học theo common law đó, tức là người ta học theo án lệ đó, thì các luật sư họ học được rất là nhiều từ những quan điểm trái chiều. Và cái đó được quy định trong cái thể chế tòa án của nước Mỹ, để nó đảm bảo được rằng là một cái vấn đề dù đã được kết án thì vẫn được ghi được rất là nhiều các ý kiến. Thì anh nghĩ đấy là một cái loại thể chế mà nó cực kỳ đẹp. Ok. Thật ra nãy giờ nói chuyện với anh Dũng là em đã có thể ghi xuống rất nhiều gạch đầu dòng, phân biệt thế nào là một cái sự thật khách quan khoa học, một cái sự thật mà nó coi chừng mình nhầm lẫn, đó là quan điểm, coi chừng là mình bị thiên kiến, mình bị bias bởi những cái góc nhìn cá nhân của mình, thậm chí còn bởi vì cả những cái động cơ cá nhân của mình nữa. Và nên nhớ khi mình tiếp cận một cái sự việc gì đó thì mình hãy giữ một cái mindset, giữ một cái đầu mở, có nghĩa là mình biết là mình phải biết mình không biết, và mình phải có khao khát đi tìm một cái sự thật mình không biết hoặc mình chưa biết. Và đặc biệt là cái việc đó là cái việc rất là cần thiết trong ngày hôm nay, khi chúng ta tiếp nhận quá nhiều thông tin, thì chưa kể nữa là bởi vì chúng ta dành thời gian tương tác với một số cái nền tảng, một số cái mạng xã hội mà đôi khi cái thuật toán sự quen thuộc. Đúng rồi. Đó khiến cho những cái thông tin chúng ta cứ không ngừng lặp đi lặp lại giống nhau. Chính xác. Và chúng ta nhìn thấy có một góc thế giới thôi, một góc của con voi thôi, mà nghĩ đó là cả một con voi. Đúng rồi. Thì đó là những cái mà em có thể ghi xuống. Thì nãy giờ chia sẻ, em muốn đi tiếp một cái phần nữa, thì em muốn đi sâu hơn một chuyện là tại sao chúng ta dễ bị thiên kiến, chúng ta dễ mà có những cái lập luận mà nó chưa có đúng. Thì em mới quay lại một cái thứ mà mọi người hay tin, đó là logic. Thì em muốn bàn với anh Dũng một cái chủ đề logic thì nó có ý nghĩa như nào thì mình biết rồi. Bây giờ em muốn bàn điểm mù của logic. Thì em muốn hỏi đâu là những điểm mù của logic. Nhưng mà trước khi hỏi thì em muốn bắt đầu một cái câu chuyện em kể anh Dũng thôi. Trong một cuốn sách là Phẩm chất của một quốc gia, một nhà văn người Nhật, có kể một câu chuyện là có một cái người mà đàn ông họ đã đói rất là nhiều ngày rồi. Thì đàn ông ấy đã vô ăn cắp một tiệm bánh. Một đám đông cho rằng cái hành động đó là sai. Nhưng mà cũng sẽ có một nhóm họ sẽ nhìn cái góc độ đó là nếu người ta không ăn cắp như vậy, người ta sẽ chết. Cái sự sống nó quan trọng hơn luật pháp. Thì như vậy á, cái gì đúng cái gì sai? Và có phải một trong những điểm mù của logic đầu tiên á, em muốn bàn đó là cái điểm xuất phát. Như mình đi từ A tới Z thì mình đã Z, nhưng mà tại sao nó phải xuất điểm từ A mà không phải xuất phát điểm từ một cái điểm B hay điểm C hay điểm D? Anh đồng ý thầy. Thứ nhất là chắc là anh có mấy cái point với em để nói về điểm mù trong logic.
Nhưng mà anh đi dạy nhiều á, thì anh muốn lật lại cái tiền đề mà em đang đưa. Em đang đưa rằng là người ta đang sùng bái logic. Còn anh đi dạy mấy chục ngàn người á, thì anh lại thấy rằng là người ta không logic. Đúng rồi, người ta quá cảm tính. Nói một cách nôm na là chúng ta sống mông muội. Ta sống dựa vào cái bản năng. Vượt qua cái phần bản năng đó chính là cái phần của lý tính. Lý tính tức là chúng ta bắt đầu sử dụng logic, chúng ta bắt đầu sử dụng các cái bằng chứng, chúng ta bắt đầu sử dụng các cái phương tiện khoa học để mà chúng ta đánh giá được sự thật. Nên rất là nhiều học viên hỏi anh là tại sao phải dùng logic, thì anh bảo không phải là vấn đề của chúng ta quá nhiều logic đâu, mà cẩn thận là chúng ta đang quá nhiều cảm tính. Nên nếu có cảm tính và có cả logic vào thì bức tranh nó sẽ cân hơn. Rồi, nhưng mà với những người mà được cho là quá sùng bái logic thì quả thực chúng ta sẽ nói nôm na thế này, logic luôn luôn sẽ... Logic chỉ là một trong nhiều ngôn ngữ tư duy mà người ta sử dụng, hay là nói một cách đơn giản hơn là nhiều phương pháp để người ta sử dụng để tiếp cận vào sự thật mà thôi. Nên khi chúng ta sử dụng logic, chúng ta phải biết được các hạn chế của nó. Nói nôm na của logic á, thì nó có thể nói thế này, nó xuất phát từ một cái lý thuyết được cho là đúng, rồi từ đó thì bắt đầu nó suy luận xuống. Cạnh thì bao giờ cũng ngắn hơn tổng của hai cạnh còn lại của tam giác. Thì nếu đã là tam giác thì cái chuyện đó phải diễn ra, và tôi bắt đầu suy luận ra. Nên có một số cái ngành khoa học như ngành toán, một số ngành khoa học thì cái đó gọi là logic chính xác tuyệt đối. Nhưng có những cái ngành khoa học, ví dụ bây giờ tôi nói là giải thích một cái trường hợp là tại sao lại có Anna lừa, siêu lừa ở Việt Nam, thì người ta sẽ bảo là những người bị lừa thường là những người sẽ có những thuộc tính sau, là họ thì tham lam, họ thì gọi là thiếu kiến thức, hoặc là họ là những người quá tốt, hoặc là họ có thuộc tính của cả ba thứ đấy. Thì đấy là một cái bộ gọi là lý thuyết tạm thời của khoa học xã hội hay là tâm lý. Nhưng mà cái lý thuyết đó nó chỉ đúng cho một số trường hợp thôi, chứ không nhất thiết là nó đúng cho toàn bộ trường hợp, bởi vì con người nó là hộp đen, cái thực thật về con người nó phức tạp hơn, nó không phải giống như toán học. Thành ra là nếu anh chỉ dựa trên cái loại logic đó để anh suy luận thì có khả năng rất cao là anh bỏ đi rất nhiều cơ hội khác nữa để giải thích cái câu chuyện Anna siêu lừa. Và nói một cách đơn giản hơn nữa là logic là gì? Là cái chuyện tôi sử dụng, tôi tập hợp các cái dữ liệu và tôi giải thích các dữ liệu đó để đưa ra một cái meaning. Thì cẩn thận là cái bộ dữ liệu tôi đang dùng nó chưa đủ để giải thích cái câu chuyện của tôi. Và đó là lý do tại sao mà chúng ta cần phải hết sức thận trọng khi mà chúng ta sử dụng logic. Quay lại một chút nhé, về cái tình huống của em nói. Cái tình huống của em kể là một cái cậu bé, một người đàn ông đi ăn cắp một cái miếng bánh, và vậy thì có nên phạt tù người ta hay không? Và đâu là đúng và sai? Thì mình phải phân biệt giữa đúng sai và sự thật. Sự thật ở đây chỉ có là một người thì đói, một người thì ăn cắp. Đấy là hai cái chuyện tồn tại khách quan, có chuyện đó. Còn nên làm gì lại là câu chuyện khác. Nên là trong cuộc sống của chúng ta nó có hai chuyện. Một cái ta gọi là positivism, tức là thực chứng, tức là cái gì đang diễn ra, đó là sự thật. Còn cái gì nên làm thì chúng ta luôn luôn cãi cái gì nên làm. Đó là, nên là cái đoạn mà what should be done á, cái normative á, là cái mà luôn luôn tranh luận. Thì ở đây chúng ta cũng chỉ nói thế này là ta càng có nhiều các cái dữ kiện khách quan càng nhiều thì có khả năng đưa cái hướng dẫn để đi tới cái gì nên làm nó tốt hơn thôi. Chứ còn để đúng sai thì vẫn luôn luôn là một thách thức. Thật ra cái câu chuyện đó đối với em nó có lẽ nó còn liên quan nhiều đến cái chuyện đó là đâu là những cái giá trị của cái cá nhân đó coi trọng hơn. Có những người nếu họ coi trọng không, một thứ nó phải rất là công bằng. Đúng rồi. Bạn không thể vì cái đối của bạn mà bạn đi xâm hại hay xâm phạm cái lợi ích của người khác. Nhưng có những người thì có thể là cái giá trị nhân sinh của họ, họ quan trọng cái chuyện là ok, nhưng lúc đó tôi có thể đặt cái vấn đề kia, tôi vẫn nhận thức đó là không đúng, tôi vẫn nhận thức đó là một sự việc sai. Nhưng mà tôi xem rằng nó kém quan trọng hơn. Anh nghĩ á, cái mà các bạn trẻ và nên biết được trong cái câu chuyện đó lại là gì? Là mình không nên thích thú cái nào đúng hay cái nào sai tuyệt đối trong các option đó. Ví dụ có một người bảo không, nhất quyết là phải phạt, còn một người khác bảo không, phải tha bổng người đó, và hai người đó ghét nhau vì quan điểm. Thì anh nghĩ cả hai người đó đều không phải là người có tư duy tốt. Cái người có tư duy tốt là thế này,
Khi đầu tiên tôi đứng trên vai trò của pháp luật thì tôi thấy rằng chắc chắn là phải xử cái người ăn trộm, đúng không ạ? Và tôi có rất là nhiều lý lẽ trên phương diện pháp lý để mà tôi xử lý cái anh này. Nhưng mà khi tôi nghe cái người đứng trên quan điểm nhân sinh, người ta bảo không, vì anh này đói và như thế này, thì trước khi người ta chống lại cái quan điểm đó thì người ta có một giai đoạn là enjoy cái quan điểm, thích thú cái quan điểm đó. Lần đầu tiên tôi thấy người ta có những góc nhìn đó. Thì cái người mà có tư duy tốt là cái người á, tạm thời chưa cần đi đến cái nào là đúng sai tuyệt đối, mà người ta thấy được rằng là các góc nhìn khác nhau đều rất có cơ sở, và người ta bắt đầu thấy được tính phức tạp của vấn đề. Thì đấy là cái điểm đầu tiên của hình thành tư duy. Rồi sau đó thì người ta cũng hiểu rằng trên phương diện của tính phức tạp như vậy thì việc ra quyết định là khó khăn. Và lúc đấy người ta bắt đầu thấy rằng để ra được quyết định thì mình sẽ phải lựa chọn, đúng không? Và người trưởng thành, người giỏi, tức là cái người phải ra quyết định. Các quyết định của chúng ta làm gì có cái quyết định nào mà không có cái giá của nó đâu. Có đúng không? Đúng, em đồng ý. Có nghĩa thật ra thứ nhất là em nghĩ có thể áp dụng một cái bài học mà anh em mình trao đổi nãy giờ nha. Thứ nhất là phải đánh giá thêm nhiều dữ kiện. Cái việc ăn cắp này là lần đầu tiên hay đã nhiều lần diễn ra rồi. Sao? Rồi người ta đã có nỗ lực thật sự đi tìm kiếm công việc để người ta có thể không bị đói hay không. Rồi người ta lấy cái phần bánh bao nhiêu, người ta lấy để người ta có thể ăn được qua một cái cơn đói. Nó rất là khác với chuyện mà ta lấy rất là nhiều. Bánh là lòng tham, đúng không? Là mình phải phân tích rất là nhiều cái dữ liệu. Rõ ràng là mình nói rằng chúng ta cần nhìn một cái sự việc, mình cố gắng nhìn ở nhiều khía cạnh, nhiều thông tin, nhiều dữ liệu, nhìn để nhìn một bức tranh lớn hơn. Cái thứ hai nữa là có phải là vấn đề là con người chúng ta hay tư duy nhị nguyên không? Bởi vì rõ ràng là tôi cũng thể là vẫn phải xử phạt, vẫn sau đó phải bắt cái người đó, nhưng mà sẽ xử phạt nhẹ nhàng, bắt người đó quay lại lao động công ích. Cái tư duy nhị nguyên theo anh nó có phải là nó một cái giới hạn và một cái điều không nên của con người không? Anh hiểu cái ý mà em nói về nhị nguyên, nên là khi mà tụi anh dạy ở trong trường đại học Bách Khoa đó, và anh lại xuất thân từ đại học kinh tế đó, thì nó có hai cái thái cực. Ông Bách Khoa đó luôn luôn quan tâm đến cái gì chính xác, nói cái gì chung chung là ông không chịu, đúng không? Ông kinh tế đó thì lại quen làm việc trong một cái bối cảnh nó mơ hồ hơn. Đó là, thì ở đây chúng ta sẽ thấy rằng rơi vào cả hai trạng thái đó đều không nên. Có những thứ thì nó tuyệt đối đúng được, nhưng có những thứ thì cái giải đúng sai nó không phải là 0 và 1, mà nó là một cái continuum, nó là một cái giải trong cái khoảng đó. Thành ra là khi tụi anh dạy cho các bạn làm kỹ thuật là các anh phải đánh đổ cái tư duy tuyệt đối đúng, còn dạy cho các bạn mà khối kinh tế thì phải đánh đổ ông cái chuyện là cái gì ông cũng chung chung. để hình thành được cái tư duy nó chính xác hơn. Vậy người trẻ có cần phải biết là sự thật, họ có nên hiểu là nó, bên cạnh nhiều cái góc nhìn, nhiều cái khía cạnh thì nó luôn có sự chuyển động và sự thay đổi nữa. Nó không phải là cái nó cố định năm này qua tháng nọ. Có những điều nó đúng cách đây 1 tháng và không đúng nữa. Em có nhớ là ngày xưa là ví dụ như là giống như em không gặp một người đó 1-2 năm, xong em nghe người đó ở một cái vị trí nào đó thì không được em thì không nói ra, nhưng trong suy nghĩ trong đầu em nó vẫn hiện lên là người đó đang làm vị trí đó hả ta? Sao người ta làm được ta? Thì lập tức em nhận ra là em có điểm mù rất là kinh khủng khiếp. Em có cái bẫy kinh khủng khiếp là em đang nhìn người ta trong một cái ký ức của em vốn đã không đầy đủ, không trọn vẹn của 2 năm trước. Chứ em hoàn toàn không biết rằng con người ta trong 2 năm đó người ta thay đổi như thế nào, phát triển như thế nào. Đặc biệt có cái câu rất là nguy hiểm đối với em luôn là giang sơn dễ đổi, bản tính khó dời. Thì đứng ở một cái người làm chuyên phải dạy về tư duy phản biện thì anh Dũng nghĩ như thế nào chuyện này? Thứ nhất là cái điều em nói nó là một cái sự thật cơ bản của cuộc sống. Tức là cái chuyện mà đúng sai trong quá khứ có khả năng sẽ thay đổi trong tương lai. Và cái người có khả năng học hỏi là luôn luôn hiểu rằng là này, cái lựa chọn của tôi là đúng trong quá khứ thì cẩn thận, khi tôi lựa chọn đó tôi vẫn biết rằng nó có một số điều kiện, và tôi không lựa chọn cái B thì cũng bởi vì tôi có một số điều kiện. Nhưng trong tương lai khi các điều kiện đó thay đổi thì có khả năng tôi lật ngược lại cái quyết định của tôi. Thì thành ra là cái người học mà là cái người mà năng động để chấp nhận được cái sự thay đổi không ngừng của cuộc sống thì cái người đó mới là cái người có tư duy rộng mở. Đó là lý do quay lại cái câu chuyện lúc nãy ta nói về cái bản án của nước Mỹ. Cái bản án được ra phán quyết, nhưng ông quan tòa khi ông ra, ông vẫn biết rằng tôi buộc vào lòng phải ra cái quyết định này, tôi buộc lòng phải phạt cái anh đi ăn
cắp một mẩu bánh mì. Bởi vì tại thời điểm này các cái tiêu chuẩn của pháp luật nó là như thế này. Nhưng mà tôi vẫn hiểu rằng pháp luật có những hạn chế của nó. Và tôi vẫn ghi những cái ý kiến trái chiều vào đây, để nếu sau này có cơ hội và điều kiện chín mùi thì tôi cần điều chỉnh lại cái luật để cho nó sát hơn. Nên cái người mà ra chọn lựa đúng sai đó, họ không tin tưởng tuyệt đối vào cái đúng hay sai, mà họ hiểu là cái lựa chọn này của tôi nó nằm trong những điều kiện đó và trong khi điều cái kiện thời thay đổi, điểm đó, cái nguồn lực đó, và đó là quyết định của tôi vào thời điểm ấy. Đúng rồi. Nên cái người hiểu như vậy á, thường họ không bị ân hận. Cái người không hiểu thì lại ân hận. Tôi quyết định đúng rồi, tôi tưởng nó đúng 100%. Cái đến 1 tháng sau nó sai thì tôi đau khổ kinh khủng. Cái ông mà chọn đúng tháng trước, nhưng ông hiểu các cái điều kiện rằng là cái đúng này nó nằm trong cái điều kiện này. Nên khi thị trường nó thay đổi, khi mà yếu tố sẽ thay đổi thì nó sẽ khác. Thì lúc đấy cái sự chuẩn bị của anh ta nó khác hoàn toàn. Anh Dũng có cảm thấy là cái chuyện mà cái hạn chế của con người về cái chuyện mà để có cái tư duy phản biện đúng đó, có phải là bởi vì nó bị cảm tính quá nhiều? Đúng rồi. Ta rất là tin vào cái gì ta cảm nhận được. Nhưng mà khổ cái là cái cảm nhận của chúng ta đôi khi thì nó rất là thô sơ. Nên là tụi anh hay dạy marketing research là bằng cái bài đầu tiên là đi cua bạn gái. Thì marketing research là bây giờ em đi cua, em gặp một cô mà em thấy rất là dễ thương thì đấy là quan sát thôi. Cái việc thứ hai của em là lên Facebook của cô, thì bây giờ phương pháp nào để em có thể lục ra tất cả những cái hành vi của cô này để đi ra kết luận, thì đấy là phương pháp gì nữa. Đúng không? Đôi khi là khi mình làm research, đôi khi mình có phương pháp đúng, mình có cách tiếp cận đúng, mình có thông tin đúng, nhưng mà cái mình quên rằng là cái bên trong mình đó, là bởi vì mình đã nhìn nó qua lăng kính của mình. Đúng rồi. Em nói rất là đúng. Nên trong nghiên cứu khoa học á, người ta luôn khi mà tụi anh học và làm nghiên cứu ở bậc cao á, người ta luôn đòi hỏi chúng ta phải có hypothesis, tức là cái câu hỏi nghiên cứu, và ngược lại phải có competing hypothesis. Ví dụ tôi giả thiết rằng khách hàng sẽ mua sản phẩm vì yếu tố giá, thì ngược lại tôi lại cũng nói rằng khách hàng không mua sản phẩm vì giá rẻ. Tức là tôi luôn có competing hypothesis, tức là những cách phản đề. Và nhiệm vụ của tôi là đi tìm bằng chứng cho cả hai chiều chứ không một chiều. Thì lúc đấy cái nghiên cứu đấy nó mới đủ mạnh. Cái điểm thứ hai nữa, em nói cũng rất là chính xác về mặt hạn chế, về mặt con người thôi. Nó luôn hai trường phái. Một là tôi nằm trong lòng cái sự vật đấy. Ví dụ như em làm ngành marketing research thì nếu ai hỏi về marketing research em sẽ biết rất là nhiều. Nhưng mà chính vì vậy thì em lại bị thiên kiến. Chỉ là điểm mù của chính Còn em. một người bên ngoài ngành đó đứng vào để nghiên cứu ngành đó thì người ta lại không đủ cái insight ở bên trong, nhưng mà người ta lại có tính khách quan ở bên ngoài. Nên là làm sao cân đối được hai chuyện đó thì luôn là một thách thức. Nhưng ít nhất thì chúng ta nhận thức được rằng là có cái vấn đề đó xảy ra để chúng ta cẩn trọng hơn trong quá trình chúng ta làm thôi. Em muốn hỏi cái ý cuối cùng thôi cho cái câu chuyện là giữ một cái cách tiếp cận một sự thật đúng, một sự thật khoa học thì nó có liên quan tới đạo đức không? Có khi nào đạo đức nó là cái rào cản khiến chúng ta không chạm đến sự thật không? Câu hỏi này luôn là một câu hỏi luôn là khó. Chúng ta sẽ thấy rằng là các nhà khoa học sẽ được phép trong nghiên cứu của họ thì đầu tiên họ không bị phán xét về mặt đạo đức, được không? Nhưng mà cái kết quả họ tìm ra được đó thì phải được đánh giá trên phương diện đạo đức, là có nên ứng dụng hay không. Nên khi người ta có thể nhân bản một cái con cừu đó thì dẫn tới có thể nhân bản con người, thì trên phương diện khoa học cái công nghệ đó là một đóng góp cho sự phát triển advance của xã hội. Nhưng mà còn ứng dụng nó như thế nào để mà hợp với lại đạo đức thì luôn là cái chuyện mà phải độc lập giữa hai cái câu chuyện đấy. Nên là vẫn phải cho các nhà khoa học được cái quyền tự do về mặt học thuật, là tôi được tự do nghiên cứu. Nhưng mà chuyện tôi công bố nó và ứng dụng nó như thế nào thì các quốc gia nó đều phải có các ủy ban đạo đức. Em rất là cảm ơn anh Dũng. Em nghĩ là nãy giờ chắc là cái buổi nói chuyện của mình nó cũng đã rất là nhiều nội dung rồi. Nó đã tạo ra rất là nhiều câu hỏi cho những bạn mà có một cái duyên xem được buổi nói chuyện của hai anh em mình. Thì em không hỏi nữa vì đã hứa là câu hỏi cuối cùng rồi. Nhưng mà em muốn nhờ anh Dũng cho những bạn trẻ, nếu những bạn mà có cái cơ hội được nghe cái podcast này, được xem cái podcast này á, thì đâu là những cái lời khuyên của anh dành cho bạn trẻ về những cái tư duy mà các bạn phải cố gắng phát triển
trong cả một cái hành trình dài của bạn? Chắc là lời khuyên thì bạn phải đến học thầy Dũng trong vòng 1 năm. Đùa thôi. Thực ra thì lời khuyên thì nó có nhiều thứ, nhưng anh nghĩ rằng chính là cái anh chỉ muốn các bạn, một là nên trang bị cho mình các cái phương pháp để đánh giá được các thông tin và đưa ra cho cuộc sống mình các cái lựa chọn này. Hai là luôn luôn hoài nghi một cách rất là trong sáng, hoài nghi chính mình về cái kiến thức của mình. Và ba là bớt cả tin thôi. Cả tin có nghĩa là nghe cái gì thì tin ngay lập tức. Nên nghe cái podcast này cũng nên tiếp tục đặt câu hỏi, tìm hiểu thêm. Đó nào, để trong một cái bối cảnh của chúng ta liên tục tập rèn luyện cái phương pháp gọi là phân tích đánh giá, thì khi mà chúng ta có cái câu hỏi của em về cái chuyện là nhiều dữ liệu quá thì làm sao, thì anh cũng nói thế này, có những người về mặt kỹ năng họ tốt thì họ xử lý rất nhanh, còn chúng ta không có, vì chúng ta không quen tư duy thì chúng ta sẽ mất thời gian. Nhưng mà những cái người mà họ có năng lực tư duy, họ quen rồi, nên là anh nghĩ là câu chuyện của sự rèn luyện thôi. Nó cũng giống như nói tiếng Anh thôi, tức là có những người thì nhắm mắt lại người ta vẫn cứ nói mơ cũng nói tiếng Anh, còn có những người thì nói một câu thì nó cũng vẫn phải, thì nó đòi hỏi một cái quá trình mình rèn luyện. Nhưng khi mình rèn luyện rồi thì anh nghĩ là Em rất là cảm ơn anh Dũng. Đặc biệt là anh nghĩ là cái phần lời khuyên của anh Dũng nó cũng gắn kết với một cái điều rất là quan trọng của Education. Sau mùa 1 thì bản thân tụi em nhận được rất là nhiều tin nhắn quan tâm của những bạn trẻ, trong đó có những bạn đều hỏi là nhưng mà tại sao có vẻ như Education không cố gắng đưa ra lời khuyên. Thì em nói đúng, mình chỉ tạo ra food for thought thôi, những cái điều mà khiến các bạn ấy có thể khựng lại một chút. Cái này là cái gì, tại sao có những cái suy nghĩ giống vậy. Cái em mong đợi khi những cái người nghe, những người xem cái podcast Education là các bạn ấy sẽ tìm hiểu thêm để chứng minh rằng ông Dũng không sai, ông Hùng không sai. Tốt mà, rất hay. Tốt mà. Vâng, em rất là cảm ơn anh Dũng, em rất là cảm ơn anh Dũng đã dành thời gian đến với Education. Cảm ơn em, cảm ơn chương trình, những câu hỏi rất là lý thú. Em cảm ơn anh. Rất cảm ơn các bạn đã theo dõi Education. Hy vọng là các bạn đã có một cái thời gian thích thú với những cái cuộc nói chuyện, mà đặc biệt trong một cái không khí mà nó rất là thú vị và cũng rất là thách thức, từ câu hỏi từ host và thậm chí là cái câu trả lời reframe lại câu hỏi của host, có nghĩa là đặt câu hỏi của host lại về đúng chỗ. Thì Hùng mong rằng các bạn sẽ thấy được một cái gì đó và có gì đó để mình tìm hiểu thêm, mình nghiên cứu thêm sau buổi nói chuyện này. Vâng, rất là cảm ơn các bạn đã theo dõi và dành thời gian quan tâm đến Education. Xin chào và hẹn gặp lại.